Xin chào các bạn, mình là Thủy và bạn đang nghe podcast Easy Vietnamese, tiếng Việt thật dễ. Hôm nay, mình muốn kể cho bạn nghe về một chủ đề rất quen thuộc trong đời sống của người Việt Nam, đó là xem bói. Xem bói là việc người ta đi hỏi về tương lai hoặc vận mệnh của mình. Người xem bói thường được gọi là thầy bói. Lần đầu tiên mình đi xem bói là sau khi mình tốt nghiệp đại học. Lúc đó mình chưa có việc làm. Mình không biết khi nào mình sẽ kiếm được việc. Mỗi ngày mình nộp hồ sơ, chờ điện thoại và cảm thấy rất lo lắng. Ngoài chuyện công việc, mình còn tò mò về một điều khác. Đó là người yêu tương lai. Mình tự hỏi, không biết người yêu của mình là ai? Mình sẽ gặp anh ấy khi nào? Mình có kết hôn sớm không? Khi tâm sự với một người bạn, cô ấy đã khuyên mình nên đi xem bói. Lúc đó mình không thật sự tin. Mình chỉ nghĩ đơn giản là đi xem cho biết. Xem bói ở Việt Nam không phải là điều xa lạ. Nó được xem như một phần của văn hóa dân gian. Ở Việt Nam, khi có mối bệnh tâm, người ta thường đi xem bói. Khi đi xem bói, người ta thường hỏi những chuyện rất đời thường như công việc, tình yêu, tiền bạc, gia đình và sức khỏe. Ngoài ra, nhiều người còn xem ngày tốt và ngày xấu. Trước khi cưới, khai trương, chuyển nhà hay mua nhà, họ muốn chọn một ngày được cho là tốt để cảm thấy yên tâm. Có người tin rất nhiều, có người không tin, và cũng có rất nhiều người giống mình, không tin hoàn toàn, nhưng vẫn đi xem ít nhất một lần trong đời. Ở Việt Nam có nhiều cách xem bói khác nhau. Có người xem chỉ tay. Thầy bói nhìn vào bàn tay và nói về tính cách, công việc và tình duyên. Có người xem tử vi dựa theo ngày, tháng, năm sinh. Người Việt tin rằng ngày, tháng, năm sinh có ảnh hưởng đến cuộc sống và các mối quan hệ. Vào đầu năm mới, nhiều người đi chùa và xin quẻ bói. Họ muốn biết năm nay có thuận lợi không. Ngày nay, xem bói còn xuất hiện trên mạng. Nhiều người xem bói online chỉ bằng điện thoại. Người Việt thường đi xem bói khi họ đang lo lắng hoặc đứng trước một quyết định lớn. Khi không biết làm gì, nhiều người đi xem bói để nghe một lời khuyên. Không phải lúc nào họ cũng làm theo lời thầy bói, nhưng nghe xong họ cảm thấy nhẹ lòng hơn. Khi mình nhớ lại lần đầu đi xem bói, mình nhận ra một điều. Lúc đó, mình không thật sự cần biết tương lai sẽ ra sao. Điều mình cần chỉ là một ai đó nói rằng mọi chuyện rồi sẽ ổn. Nhiều người cho rằng xem bói là mê tín. Mê tín có nghĩa là khi con người hoàn toàn tin vào những điều không thể kiểm chứng và để niềm tin đó chi phối cuộc sống của mình. Nhất là khi thầy bói nói tương lai của mình không tốt, thì câu nói đó có thể ảnh hưởng đến tâm trạng và quyết định của mình. Tuy nhiên, dù có xem bói hay không, cuộc sống của chúng ta vẫn do chính chúng ta quyết định. Xem bói có thể cho lời khuyên, nhưng cách chúng ta sống, làm việc và đối xử với người khác mới là điều quan trọng nhất. Xem bói ở Việt Nam là một nét văn hóa phản ánh đời sống tinh thần của người Việt. Nó cho thấy người Việt quan tâm đến tương lai, gia đình và sự bình an. Còn bạn thì sao? Bạn có bao giờ đi xem bói chưa? Ở đất nước của bạn, mọi người có đi xem bói không? Cảm ơn bạn đã lắng nghe podcast Easy Vietnamese. Hẹn gặp lại bạn trong tập tiếp theo. Chúc bạn luôn bình an.